Hi Yến xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, quan sát các hiện tượng thiên văn là một công việc hết sức thú vị của các nhà khoa học và những người yêu thích thiên văn. Trong ngày 21 tháng 6 vừa qua, chúng ta vừa được chiêm ngưỡng hiện tượng nhật thực vành khuyên hiếm gặp. Đây là một trong những sự kiện đáng chú ý nhất trong tháng 6. Vậy trong tháng 7 tới đây, sẽ có những sự kiện thiên văn gì đáng được mong chờ? Hãy cùng tôi quý vị đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Chúc các bạn xem video vui vẻ, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông để ủng hộ tôi quý vị. Nào, chúng ta hãy cùng đi khám phá! Tháng 7 là thời điểm chính giữa mùa hè ở các nước Bắc bán cầu, trong đó có Việt Nam. Ở thời điểm này, thời tiết sẽ trở nên thuận lợi để chúng ta chiêm ngưỡng các hiện tượng thiên văn. Hải Yến xin lưu ý với các bạn rằng, tất cả các sự kiện thiên văn sẽ được tính theo dương lịch, và nếu bạn là người yêu thích thiên văn, đừng bỏ qua những sự kiện thiên văn đáng chú ý trong tháng 7 dưới đây nhé. Thứ nhất, trăng tròn ngày 5 tháng 7. Trăng tròn tháng 7 được các thổ dân bản địa Mỹ gọi là trăng hươu. Đây là thời điểm hươu đực bắt đầu mọc gạc mới. Ngoài ra, trăng tháng 7 còn được biết đến với cái tên khác là trăng sấm hoặc trăng cỏ khô. Đây là thời điểm mặt trăng sẽ nằm ở vị trí đối diện với mặt trời khi nhìn từ trái đất, và phần hướng về phía trái đất sẽ được chiếu sáng toàn bộ. Ở lần trăng tròn tháng 7 năm nay sẽ diễn ra vào lúc 4 giờ 44 phút ngày 5 tháng 7 theo giờ UTC, tức 11 giờ 44 phút ngày 5 tháng 7 theo giờ Hà Nội. Chính bởi vậy, ở Việt Nam chúng ta không có cơ hội chiêm ngưỡng trăng tròn tháng 7 bởi vì lúc đó là vào thời điểm giữa trưa. Thứ hai, nguyệt thực nửa tối ngày 5 tháng 7. Nguyệt thực nửa tối là hiện tượng thiên văn xảy ra khi mặt trăng đi qua vùng tối một phần bóng của trái đất. Với nguyệt thực nửa tối, mặt trăng chỉ tối đi một chút, chứ không tối hoàn toàn. Theo NASA, trong lần nguyệt thực nửa tối tháng 7, chúng sẽ được quan sát ở hầu hết trên Bắc Mỹ, Nam Mỹ, phía Đông Thái Bình Dương, phía Tây Đại Tây Dương và cực Tây của châu Phi. Như các bạn nhìn thấy trên bản đồ nguyệt thực nửa tối tháng 7 của NASA, chúng ta có thể thấy, ở Việt Nam chúng ta không có cơ hội quan sát nguyệt thực nửa tối tháng 7. Và nếu bạn muốn quan sát hiện tượng này, ngày 5 tháng 7, bạn hãy có mặt ở những địa điểm như Hải Yến đã trình bày ở trên để quan sát nhé! Thật đáng tiếc khi hai sự kiện thiên văn đầu tiên ở Việt Nam chúng ta không có điều kiện lý tưởng để quan sát. Không biết các sự kiện tiếp theo thì sao? Chúng ta cùng tiếp tục đi tìm hiểu nhé! Thứ ba, mộc tinh ở vị trí xung đối ngày 14 tháng 7. Mộc tinh là hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời. Vào ngày 14 tháng 7 tới đây, mộc tinh nằm ở vị trí gần trái đất nhất. Lúc này, nhìn trên bầu trời nó sẽ sáng hơn bất kỳ một thời điểm nào khác trong năm, và nó sẽ được nhìn thấy suốt trong đêm. Đây là thời điểm lý tưởng nhất để chúng ta quan sát và chụp ảnh mộc tinh. Bạn chỉ cần một chiếc kính viễn vọng cỡ trung bình là có thể quan sát chi tiết các dải mây của mộc tinh. Ngoài ra, với một cặp ống nhòm tốt, bạn có thể quan sát thấy 4 mặt trăng lớn của mộc tinh. Khi đó, nó sẽ xuất hiện dưới dạng các chấm sáng ở bên cạnh hành tinh. Như chúng ta đã biết, quỹ đạo của mộc tinh nằm ngoài quỹ đạo của trái đất. Để thực hiện một vòng quay quanh mặt trời, mộc tinh mất khoảng 4.332 ngày mới hoàn thành được một chu kỳ quỹ đạo, tức tương đương 11,86 năm. Trong khi đó, trái đất của chúng ta mất khoảng 365 ngày để hoàn thành một chu kỳ quỹ đạo. Điều này có nghĩa, cứ sau khoảng 13 tháng thì mộc tinh sẽ nằm ở vị trí xung đối với trái đất. Khi đó, trái đất sẽ nằm ở giữa mộc tinh và mặt trời, và đây là thời điểm mộc tinh sẽ gần trái đất nhất. Lúc này nó cách trái đất chỉ khoảng 4,14 AU, bởi vậy khi quan sát trên bầu trời đêm, mộc tinh sẽ rất sáng. Cường độ sáng điều kiến của nó lúc này có thể đạt tới âm 2,7, sáng hơn rất nhiều so với ngôi sao sáng nhất bầu trời đêm Sirius. Tại Hà Nội, bạn có thể bắt đầu quan sát mộc tinh từ lúc 19 giờ 14 phút khi nó bắt đầu ở độ cao 7 độ so với đường chân trời phía đông nam, và nó sẽ đạt độ cao 47 độ lúc 0 giờ trên đường chân trời phía nam. Và bạn có thể quan sát nó suốt đêm cho đến lúc 4 giờ 51 phút khi nó chìm xuống dưới 7 độ ở đường chân trời phía tây nam. Nếu bạn là người thích ngắm mộc tinh, đừng bỏ lỡ thời điểm ngày 14 tháng 7 nhé! Thứ tư, hiện tượng trăng mới ngày 20 tháng 7. Trăng mới là hiện tượng xảy ra khi mặt trăng nằm cùng phía với mặt trời.
Và lúc này, chúng ta không thể quan sát thấy mặt trăng trên bầu trời đêm. Đây là thời điểm lý tưởng nhất để quan sát các vật thể mờ nhạt trên bầu trời đêm, bởi vì lúc đó, bầu trời đêm sẽ không bị ánh sáng của mặt trăng làm ảnh hưởng. Hiện tượng trăng mới tháng 7 sẽ diễn ra vào lúc 17 giờ 33 phút ngày 20 tháng 7 theo giờ UTC, tức 0 giờ 33 phút ngày 21 tháng 7 theo giờ Hà Nội. Chính vì vậy, rạng sáng ngày 21 tháng 7 là thời điểm lý tưởng để chúng ta quan sát các vật thể mờ nhạt trên bầu trời đêm tại Việt Nam. Sự kiện thứ 5, thổ tinh ở vị trí xung đối ngày 20 tháng 7. Tương tự như mộc tinh, trong ngày 20 tháng 7, thổ tinh cũng sẽ nằm ở vị trí xung đối với trái đất. Đây là thời điểm trái đất nằm ở giữa thổ tinh và mặt trời. Lúc này, quan sát trên bầu trời đêm, thổ tinh sẽ có cường độ sáng nhất trong năm. Như chúng ta đã biết, thổ tinh là hành tinh thứ 6 tính từ mặt trời. Nó cách mặt trời khoảng 9,5 AU. Để thực hiện một vòng quay quanh quỹ đạo của mặt trời, thổ tinh sẽ mất khoảng 29,46 năm trái đất. Trong khi đó, trái đất mất 12 tháng để quay quanh mặt trời. Chính vì vậy, sẽ cần hơn 12 tháng để thổ tinh nằm ở vị trí xung đối với trái đất. Đây là thời điểm tốt nhất trong năm để những người yêu thích thiên văn quan sát và chụp ảnh thổ tinh. Bạn chỉ cần có một chiếc kính thiên văn cỡ trung bình là bạn có thể quan sát thấy vành đai tuyệt đẹp của thổ tinh và một vài vệ tinh lớn xung quanh. Đương nhiên, cường độ sáng của thổ tinh sẽ không thể so sánh với mộc tinh được, bởi vì thổ tinh nó nằm ở khoảng cách xa hơn khá nhiều. Còn cách quan sát thổ tinh thì cũng tương tự như mộc tinh, nó cũng xuất hiện ở đường chân trời phía đông nam và biến mất ở đường chân trời phía tây nam. Điểm dễ dàng nhận biết nhất của thổ tinh là khi quan sát bằng mắt thường, ánh sáng phản chiếu của nó có màu vàng đặc trưng. Nếu bạn muốn quan sát thổ tinh thì đừng bỏ lỡ thời điểm đêm ngày 20 tháng 7 tới đây để quan sát và chụp ảnh nó nhé. Sự kiện thứ 6, thủy tinh ở vị trí ly giác cực đại phía Tây ngày 22 tháng 7. Thủy tinh là hành tinh gần mặt trời nhất, nó quay bên trong quỹ đạo của trái đất. Chính vì vậy, ở trên trái đất, chúng ta chỉ nhìn thấy thủy tinh vào buổi tối hoặc buổi sáng sớm, còn về ban đêm, chúng ta không thể quan sát thấy nó trên bầu trời. Vào ngày 22 tháng 7 tới đây, thủy tinh nằm ở vị trí ly giác cực đại phía Tây. Lúc này nó cách mặt trời khoảng 20,1 độ. Đây là thời điểm lý tưởng nhất để quan sát thủy tinh và khi đó nó sẽ ở điểm cao nhất trên đường chân trời buổi sáng. Nếu bạn muốn quan sát thủy tinh, hãy tìm kiếm ngôi sao thấp nhất trên bầu trời phía đông trước khi mặt trời mọc ngày 22 tháng 7 để quan sát nhé. Thứ 7, mưa sao băng Delta Aquarius ngày 28 và 29 tháng 7. Mưa sao băng Delta Aquarius là một mưa sao băng trung bình với khả năng lên tới 20 sao băng một giờ ở cực đại. Trận mưa sao băng này xảy ra hàng năm từ ngày 12 tháng 7 đến 23 tháng 8. Cực đại của mưa sao băng năm nay vào đêm ngày 28 tháng 7 và rạng sáng ngày 29 tháng 7. Nhưng ở thời điểm này, trên bầu trời của chúng ta vẫn xuất hiện trăng bán nguyệt. Chính bởi vậy, ánh sáng của nó sẽ làm mờ đi nhiều vệt sao băng. Nhưng nếu bạn kiên nhẫn, bạn vẫn có thể quan sát thấy một vài sao băng lúc nửa đêm. Để quan sát được sao băng, bạn cần tìm kiếm được chòm sao Bảo Bình trên bầu trời. Mưa sao băng sẽ xảy ra trong chòm sao Bảo Bình. Nhưng do chòm sao Bảo Bình cũng khá khó tìm kiếm với những người ít ngắm sao, nên bạn có thể tìm kiếm 4 ngôi sao lớn tạo thành một hình vuông trong chòm sao Phi Mã. Đây là 4 ngôi sao khá sáng trên bầu trời, chính vì vậy bạn có thể dễ dàng tìm ra nó. Sau khi bạn xác định được 4 ngôi sao này, bạn kéo cạnh phải xuống dưới thấp hơn một đoạn, bạn sẽ nhìn thấy một ngôi sao rất sáng, đó là sao Fomalhaut trong chòm sao Nam Ngư. Khi đó, khu vực trung tâm mưa sao băng nằm ở khu vực khoảng cách 1/3 của đường thẳng nối từ chòm sao Phi Mã xuống ngôi sao Fomalhaut. Nếu bạn làm đúng theo các bước đó, bạn chắc chắn sẽ quan sát được mưa sao băng Delta Aquarius trong đêm ngày 28, rạng sáng ngày 29 tháng 7 tới đây. Chúc các bạn có một đêm ngắm mưa sao băng vui vẻ cùng người mình thương. Vậy là hôm nay, Tốt Thú Vị và các bạn đã cùng điểm qua những sự kiện thiên văn đáng chú ý sẽ diễn ra trong tháng 7 năm 2020. Nếu bạn là người yêu thích thiên văn, hãy ghi chú lại những sự kiện này để tiện theo dõi nhé. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Nếu thấy hay, hãy like, share và comment bình luận của mình bên dưới video để ủng hộ Tốt Thú Vị nhé. Và bây giờ, xin mời các bạn tiếp tục lựa chọn video bên trái hoặc bên phải màn hình để cùng Tốt Thú Vị đi giải mã các bí ẩn khác của vũ trụ. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn!